qua đường. Xin người hãy tĩnh tâm dưỡng bệnh, gạt bỏ ra ngoài những lầm lỡ khi thói đời thường than phu phụ bằng nghịch nhĩ trung ngôn thổ ứng xìm nên. Khi hiểu ra số kiếp nhân gian đời là bể khổ, thì lòng con đây chẳng chút ưu phiền. Sao việc mưu mô xem nhẹ tựa lông hồng, đã bước chân đi quyết một lòng theo đạo pháp, dốc một lòng theo ánh đạo từ bi, thì đâu cần phú quý vinh hoa, chức trọng quyền cao chùa to hay chùa nhỏ. Khi đạo vàng soi tỏ cõi lòng ta, thì một mấy lá đơn sơ cũng tu thành chính hòa. Xin thầy đừng nói nữa, tôi xin thầy. Thật đáng buồn cho những ai kia khoác áo cà sa mà thấm đẫm bụi trần. Cùng toan tính mưu mô hãm hại tranh giành, chim có tổ che gió mưa bão tố, ai nỡ lòng xô đổi để bơ vơ. Xưa Đức Phật từ bỏ nhung lụa bạc vàng, bỏ cả ngôi cao cùng với cuộn biển uy nga lộng lây. Vậy mà nay sao lọc lừa đoạt chim, có xứng là đệ tử